Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 27, sau khi Vương Lâm may mắn thoát nạn nhờ kiện pháp bảo mà Lý Bộ Uyển tặng cho, anh ấy rất nhanh đã vô hiệu hóa được pháp trận. Tiếp theo, chân đạp phi kiếm, Vương Lâm cũng liền hướng về phía vũng xoáy lơ lửng ở giữa không trung mà tới. Khi tới gần dòng xoáy kia, Vương Lâm mới dừng lại, suy nghĩ một hồi, anh ấy liền dùng thần thức dò xét nơi này. Ngay khi thần thức tiến vào, Vương Lâm nhìn thấy trước mắt mình là một vùng đất tràn đầy hỏa diễm, tựa như núi lửa phun trào. Nhanh chóng thu hồi thần thức, Vương Lâm lại cẩn thận dùng thần thức tiến vào một lần nữa. Lần này, xuất hiện trước mắt anh ấy lại là một mảng giá lạnh. Đến đây, Vương Lâm mới hiểu ra, vòng xoáy này luân chuyển không gian theo kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Theo tính toán, Vương Lâm hiểu bản thân mình có thuật lượng thổ, bởi vậy chính mình sẽ am hiểu thổ hơn những không gian kia. Nghĩ tới đây, tiếp tục dùng thần thức dò xét, đến lượt thứ 5, Vương Lâm liền động thân, bước qua vòng xoáy kia, Vương Lâm tiến vào hành thủ chi địa. Ngay lập tức, vừa khi bước vào trước mắt Vương Lâm, liền xuất hiện một vùng sa mạc rộng lớn mênh mông không thấy bờ. Theo Vương Lâm cảm nhận, đây có lẽ chính là cửa ải đầu tiên mà mình phải vượt qua, và mục tiêu vẫn là bước qua vòng xoáy trước mắt của mình. Nghĩ đến đây, Vương Lâm liền đảo mắt nhìn quanh nơi này một lượt, sau đó anh ấy mới chậm rãi phi hành tiến về phía trước. Thế nhưng đang đi, Vương Lâm bất chợt cảm nhận được phía sau mình có một cơn lốc đang lao tới với tốc độ vô cùng kinh khủng. Chậm rãi quay đầu nhìn về phía sau, Vương Lâm liền dùng thần thức dò xét cơn lốc đang tiến tới người mình. Bất chợt, anh ấy thấy một đám sinh vật với hình dạng kỳ dị đang lao tới. Nhìn qua, gương mặt đám sinh vật này tựa như rơi quỷ vô cùng nhanh ác. Thế nhưng, trong cơn lốc kia không chỉ có một con, bọn chúng có hàng trăm, hàng ngàn con thân thể đang ẩn sâu trong tâm bão. Thấy đám rơi quỷ lao tới, Vương Lâm liền dùng cực cảnh thần thức phóng ra, chỉ trong nháy mắt đã xuyên thủng thân thể hàng chục con. Tuy nhiên, khi luồng lốc xoáy đầu tiên bị tiêu diệt hết, hai luồng lốc xoáy tiếp theo lại kéo đến. Ngay lập tức, Vương Lâm liền dùng cực cảnh thần thức tiêu diệt. Tuy nhiên, sau khi tiêu diệt xong, Vương Lâm mới nhận ra mình càng tiêu diệt, đám sinh vật kia càng trở nên đông đúc hơn. Bởi vậy, Vương Lâm phải tìm cách vượt qua đám sinh vật mà không gây tổn hại đến bọn chúng. Nghĩ đến đây, anh ấy nhanh chóng dùng thần thức dò xét phía trước thì phát hiện phía sau những cơn lốc do sinh vật tạo thành kia có một tòa bảo tháp. Đặc biệt hơn, tòa tháp kia lại được một màu vàng bao phủ, bên trong không tồn tại đám sinh vật ghê tởm. Bởi vậy, Vương Lâm quyết định liều mạng đến đó. Rất nhanh, anh ấy đã liền xuất ra ma đầu. Cứ thế, hai người lấy mạng từng con tiểu thú xuyên qua tâm bão, tiến về phía trước. Rất nhanh, Vương Lâm dùng cực cảnh thần thức, còn ma đầu, nó nhanh chóng chớp lấy thời cơ, hút đi thần thức của đám sinh vật kia. Không lâu sau, rốt cuộc, hai người cũng thoát được con lốc kia và tiến vào tòa tháp đang tỏa ra ánh vàng ở phía trước. Vừa khi hai người rơi xuống tòa tháp, đám sinh vật kia cũng liền tỏa ra, rồi dần dần tiêu tan hướng về một địa phương khác. Thấy thế, Vương Lâm mới thở phào, ngay lập tức, anh ấy liền tiến vào trong tháp, cẩn thận xem xét nơi này một chút, anh ấy liền ngồi xuống tu luyện. Không lâu sau, Vương Lâm mở hai mắt ngay lập tức, anh ấy liền nhìn ma đầu nói: "Người đã nuốt bao nhiêu thần thức, nôn ra đây cho ta." Nghe thế, ma đầu gương mặt liền ỉu xìu, mà nó lộ vẻ không cam lòng. Tuy nhiên, sau một hồi lưỡng lự, nó vẫn phải nôn ra ma đầu cho Vương Lâm. Thế thế, Vương Lâm cười lạnh, nhìn linh hồn của đám sinh vật một lượt, sau đó anh ấy liền dùng thần thức bao phủ lấy nơi này. Ngay sau đó, hai mắt nhắm lại, Vương Lâm bàn tay bắt đầu huyễn hóa. Nhất thời, không gian nơi đây liền bị ánh vàng bao phủ. Dần dần, ở giữa trung tâm, theo bàn tay Vương Lâm khẽ động, đám linh hồn của tiểu thú khi nãy liền hóa thành hình tròn và dung nhập với nhau. Cứ thế không lâu sau, một luồng ánh sáng màu trắng tỏa ra hơi thở lạnh lẽo đã ngưng tụ lại. Thấy thế, ở bên ngoài, ma đầu sợ hãi, thanh âm vang lên nói: "Xong rồi, hắn ta lại tạo ra thêm một ma đầu nữa." Dứt lời, ma đầu Hứa Lập Quốc hoảng hốt lùi lại phía sau, không dám tới gần Vương Lâm nữa. Còn Vương Lâm, không lâu sau khi tiến hành luyện chế, hai mắt anh ấy bất chợt mở ra và nở một nụ cười bí hiểm. Theo ánh mắt Vương Lâm nhìn lên, ở giữa không trung kia, từ làn sương trắng, một khung ảnh sinh vật giống như rơi quỷ cũng liền hiện ra. Cuối cùng, nó đứng giữa không trung và gầm thét một tiếng. Rốt cuộc, Vương Lâm cũng đã thành công chế tạo ma đầu thứ hai. Ngay lập tức, dưới sự điều khiển của Vương Lâm, ma đầu thứ hai liền ngoan ngoãn đi vào trong long cân cùng ma đầu Hứa Lập Quốc trong một chỗ. Xong xuôi mọi thứ, Vương Lâm mới đi ra bên ngoài, dùng thần thức dò xét, anh ấy liền phát hiện lão quái Mạnh Đà Tử đang bị tiểu thú vây công. Ngay lập tức, Vương Lâm liền nghĩ ra một kế hoạch. Đến đây thì hết tập 28 tin nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại.